vào đuôi nó chạy kinh thật. Cũng to đấy, con này cũng to. Nóng hơi đuôi. Dúi mất phao luôn ạ. To, cũng to đấy, 4-5 cân đấy. Chú vượt đầu nhá, vượt đầu nhá. Từ từ chưa vượt được đâu chú. Để nó, còn nó tuột đấy. Ba móc. Vượt đầu. Từ từ để cháu lái mà. Ok đi. Rồi. To như nó nhỏ. Đẹp. Mồi kìa. Mồi nó thẳng dưới rồi. Nhìn mối buộc này, đơn giản thôi. Lục em buộc à? Tứ. Tết đôi các bạn. Rồi em tết đôi. Lưỡi này trên chiến bao nhiêu cá. Linh này tết đôi không phải thay mấy. Anh rất thích. Tứ xoay cao 12. Quá đẹp. Long Fishing chào các bạn. Hẹn gặp lại các bạn những video tiếp theo của Long Fishing.